Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài kỳ này tôi sẽ mang đến cho các bạn một cái chủ đề rất là thú vị, đó là làm như thế nào để chúng ta có thể thăng hoa trong học tập và làm việc. Có nghĩa là chúng ta làm việc và học tập một cách rào, thậm chí là không biết mệt luôn. Mình bị cuốn theo cái việc đó, và tất cả những cái thành quả về học tập và làm việc của mình nó rất là cao. Cái chất lượng nó rất là dữ dội các bạn. Tôi tin rằng đó là một cái trạng thái mà rất nhiều người trong chúng ta mong muốn. Thực ra đây là một cái bài mà tôi được khán giả yêu cầu các bạn. Nếu mà các bạn có xem nhiều video của tôi thì các bạn sẽ thấy là ít nhất 2 lần tôi có đề cập tới một cái khái niệm trong cái bài của mình. Đó là khái niệm flow state, có nghĩa là trạng thái dòng chảy, một khái niệm rất nổi tiếng và là một cái công trình nghiên cứu của nhà tâm lý học Csikszentmihalyi ha. Các bạn đã từng nghe tôi nói về cái trạng thái này rồi. Đó là một cái trạng thái giống như là cái tiêu đề của cái bài này đó. Thăng hoa quên mình, quên mất là cái thời gian mình nhập tâm vào công việc luôn á. Bạn có thể ngồi và chìm đắm và say mê vào một cái việc gì đó 1 tiếng, 2 tiếng, 3 tiếng, càng làm càng mê và thậm chí không biết mệt luôn á. Thì các bạn tưởng tượng cái thành quả chúng ta có được sau cái khoảng thời gian chìm đắm đó là cái gì? Chắc chắn những gì chúng ta làm ra sẽ rất là vượt trội. Có rất nhiều bạn ở đây đã từng nghe tới cái khái niệm đó rồi, và rất nhiều trong những người đó đã yêu cầu tôi làm một cách cụ thể, chi tiết và xoáy thật sâu vào cái trạng thái flow state này. Thì cái bài này tôi sẽ làm theo cái yêu cầu đó các bạn ha. Thật là chi tiết cụ thể về trạng thái dòng chảy, làm thế nào để tạo ra nó, để duy trì nó và ứng dụng nó vào cuộc sống của chúng ta. Cái bài này tôi sẽ rất nỗ lực để ai coi cũng có thể hiểu, cái lứa tuổi nào coi cũng có thể thấy mình trong đó thông qua những ví dụ rất cụ thể. Thôi, bây giờ mình vô liền luôn cái phần 1 các bạn ha. Rồi, hello tất cả quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với một cái video cực kỳ thú vị, cực kỳ tâm huyết và cực kỳ đáng mơ ước của ngày hôm nay. Đó là làm như thế nào để có thể tạo ra trạng thái dòng chảy. Một cái trạng thái mà mình quên mình khi học tập và làm việc. Và nó tạo ra rất nhiều thành quả dã man con ngang trong đời thực này ha. Thì bây giờ để mà các bạn thuận tiện theo dõi thì tôi sẽ chia cái bài này ra làm 2 phần ha. Cái phần 1 là cái phần mà tôi quịch tẹt luôn cho các bạn về 4 bước tạo ra cái trạng thái dòng chảy này ha. Và sau khi mà các bạn nắm được 4 bước này rồi chúng ta sẽ bắt đầu áp dụng vào từng ví dụ cụ thể trong đời sống thực tế, từ làm việc cho tới học tập, từ tuổi nhỏ cho tới tuổi lớn. Và đó sẽ là cái phần số 2 ha. Các bạn nắm cái bố cục nha. Thì bây giờ mình dứt luôn đi phần số 1, khỏi cần chuyển cảnh gì hết, dứt luôn cái phần số 1 đi. Thế thì làm như thế nào để chúng ta tạo ra được trạng thái dòng chảy? Thì bây giờ các bạn lưu ý giùm tôi 4 bước này ha. Mình đi nhanh qua cái này đi, rồi mình áp dụng vào các ví dụ trong thực tế các bạn hiểu ngay. Cái bước số 1 để tạo ra trạng thái thăng hoa đó là bạn phải xác định được một cái mục tiêu thật là rõ ràng. Bạn muốn cái gì cho cái công việc đó, bạn phải xác định thật rõ nha. Bạn muốn cái gì, và làm ơn nhớ nha, cái chúng ta muốn là cái chủ động, tức là chúng ta muốn tạo ra một cái điều gì đó chứ không phải là thụ động. Cái trạng thái flow state này sẽ không bao giờ xuất hiện nếu chúng ta nằm, chúng ta phè phỡn, chúng ta ăn chơi, chúng ta ngủ nghỉ. Chúng ta phải hành động một cái gì đó nha. Vậy thì tóm lại, bạn muốn cái gì, bạn muốn một cái thành quả, một cái mục tiêu gì, thì cái đầu tiên là phải xác định ha. Đương nhiên bây giờ nói chung chung thôi, chút xíu nữa sẽ quịch tẹt ra cho các bạn dễ nhớ nha. Đó là bước 1, mục tiêu rõ ràng. Bước số 2 là cái gì? Sau khi có mục tiêu rõ ràng rồi chúng ta phải tạo ra một cái dạng hoạt động. Ở đó cái thách thức, cái khả năng nó vừa phải. Có nghĩa là nó không quá khó, nhưng nó cũng không quá dễ. Nó vượt trên cái ngưỡng bình thường của mình chút xíu. Nó hơi khó một chút xíu. Thì đó là một cái trạng thái hoàn hảo để chúng ta nỗ lực, chúng ta cố gắng và chúng ta chìm đắm. Hãy nhớ nha, phần số 2, chúng ta phải thiết kế ra được một cái kiểu công việc, một cái kiểu hoạt động mà nó không quá khó, đồng thời không quá dễ. Nó không quá lạ, nhưng nó cũng không quá quen thuộc. Nó lẫn ở giữa, nó cân bằng. Chút xíu nữa tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm cái này ha. Đó là bước 2, cân bằng giữa thách thức và khả năng của chúng ta, cân bằng giữa khó và dễ. Cái bước số 3 là cái việc mình làm mình phải có những cái phản hồi rõ ràng. Có nghĩa là cái phần thưởng nó phải đến nhanh. Làm sao mình biết được là mình thành công ngay trong lúc làm? Mình phải xác định được cái điều đó. Nghe thì nó phức tạp vậy thôi, nhưng làm thực sự thì nó rất dễ, yên tâm nha. Vậy thì số 3 là phản hồi rõ ràng. Và cái thứ tư, cái yếu tố thứ tư, đó là chúng ta phải tập trung. Đây là một cái, tuy là tôi gọi là cái thứ tư, nhưng nó bao trùm hết tất cả 3 cái trên. Phải tập trung, dù là tập trung trong thời gian ngắn. Thì khi mà chúng ta có hết tất cả những cái này rồi, bạn tin tôi đi, bạn giống như là ở trên một cái đường ray vậy đó. Và bạn càng tiến vào, thì các bạn sẽ càng hăng say, càng thăng hoa.
và sẽ làm được rất nhiều thứ và đạt được rất nhiều thứ. Vì tôi trải nghiệm rồi tôi biết. Thiệt, cái bài này á, bên cạnh cái việc mang lại cho các bạn những kiến thức từ nhà tâm lý học Csikszentmihalyi gì, thì tôi cũng sẽ đưa vào đó rất nhiều những kinh nghiệm cá nhân của tôi để các bạn cảm thấy gần gũi. Và một cái kinh nghiệm từ những người đã làm được rồi thì chắc chắn là nó sẽ dễ tiếp thu và nó thoải mái, nó cởi mở hơn rồi, đúng không? Vậy thì bây giờ, tóm lại phần số 1. Bạn muốn làm gì làm cũng được, nhưng làm ơn nhớ, trước khi mà làm một cái việc gì đó, bạn phải hoàn thành 4 cái bước này. Bạn phải biết mình làm cái gì và bạn phải xác định được 4 cái thành tố này thật là rõ ràng. Thì khi bạn làm, bạn mới có thể đưa mình vào cái trạng thái hăng say, say mê và cháy bỏng được với nó. Đó là cái ý tưởng chính. Bây giờ mình sẽ vô liền luôn những phần ví dụ. Tôi sẽ chỉ các bạn cách áp dụng 4 cái bước này, 4 cái thành phần này đi ha, vào từng cái hoàn cảnh cụ thể và các bạn sẽ hiểu hết, yên tâm đi. Rồi, hello các bạn, đây là cái phần số 2 ha. Cái phần này các bạn nghe thật là kỹ ha, tại vì đây là phần ví dụ thực tế. Tôi sẽ lấy tất cả những ví dụ thực tế mà tôi nghĩ là các bạn sẽ được hưởng lợi nhiều nhất. Từ thấp cho tới cao, từ học hành cho tới làm việc, từ tuổi đi học cho tới tuổi đi làm, từ trẻ cho tới già, đại khái như vậy. Tôi muốn là ai cũng có thể hưởng lợi được từ cái bài này. Các bạn nhớ cái điều mà tôi đã nói đầu bài ha. Thế thì cái ví dụ đầu tiên tôi lấy sẽ là một cái ví dụ mà 100% các bạn ít nhiều sẽ cảm nhận được. Đó là cái việc chơi game nha. Đương nhiên tôi sẽ lấy ví dụ về chơi game thôi nha, chứ không phải là khuyến khích chơi game. Cái ví dụ này nó đáng lấy vì nó xuất hiện flow state rất là nhiều khi mà người ta chơi game. Thì bây giờ tôi nói các bạn nè, giờ mình thử phân tích coi. Khi nào mà người ta chơi game mà người ta hăng say? Các bạn trả lời thử coi. Nếu mà chúng ta phải gọi là lý tính hóa đó, thì tôi đảm bảo với các bạn luôn á, những người chơi game và chơi hăng say á, là những người mà họ có 4 cái thành tố mà tôi đã kể ra cho các bạn ngay từ đầu. Và tôi khẳng định với các bạn luôn, nếu mà 4 cái thành tố này á, nó không được đảm bảo thì cho dù các bạn chơi game, các bạn cũng không thể vui được nha. Ví dụ bây giờ đang chơi một cái game mà nó đi theo kiểu mà qua màn đi, đúng không? Chơi một cái game chiến đấu chẳng hạn, nhiệm vụ của các bạn là xử lý hết tất cả những cái đối thủ kia, rồi bắt đầu về đích qua màn, đúng không? Rất nhiều người thích những cái game đó. Thì bây giờ nè, tôi phân tích các bạn nghe nha. 4 cái thành tố khi mà chơi game để đạt được flow state. Thứ nhất là mục tiêu rõ ràng. Mục tiêu của cái game này rất dễ nhìn thấy, đúng không? Xử lý, tiêu diệt những cái đối thủ, những cái con mà kiểu như là quái vật, đúng không? Và về đích màn chơi. Mục tiêu rất rõ ràng, không hề mông lung. Cái thứ hai rất quan trọng, cân bằng giữa thách thức và kỹ năng. Có nghĩa là bạn chơi vui nhất khi cái level chơi của các bạn á, nó cao hơn cái trình độ của các bạn một chút. Bạn sẽ không bao giờ trải nghiệm được cái sự vui thú của cái trò chơi một cách thăng hoa nếu trò chơi đó quá dễ hoặc nó quá khó. Bạn đồng ý không? Ai chơi game đảm bảo sẽ có cái trải nghiệm này. Bạn chơi một cái game mà nó quá dễ, bạn thắng hoài luôn, thì đảm bảo sớm muộn gì bạn cũng bỏ cái game đó, bạn chơi game khác. Nhưng ngược lại, nếu mà bạn chơi một cái game mà nó quá khó, nó vượt quá tầm khả năng bạn chơi bạn thua riết, thì các bạn cũng chả đủ động lực các bạn chơi đâu, tôi nói thiệt. Thế thì cái sự cân bằng rất là quan trọng. Cái độ khó của cái game nó cao hơn chút xíu so với cái trình độ của bạn. Bạn sẽ chơi và bạn sẽ trải nghiệm được cái cảm giác hồi hộp, phiêu lưu, cái cảm giác mà sợ hết mạng đó. Và rất là chú ý. Và đó là cái lúc mà bạn chơi, bạn trải nghiệm nhiều cảm giác xúc động nhất, đúng không? Nhưng vẫn chưa đủ các bạn. Qua tới cái thứ 3, phản hồi rõ ràng. Trong game đó các bạn, người ta ứng dụng những cái công thức để tạo flow state rất nhiều, nên người ta nghiện game là như thế đó. Tại vì cái phản hồi trong game nó rất là rõ ràng và nó tới rất nhanh. Khi mà bạn tiêu diệt được một cái con quái vật nào đó thì ngay lập tức cái nhân vật mà bạn đang chơi á, sẽ được thưởng thêm bao nhiêu là tiền, bao nhiêu là năng lượng, bao nhiêu là cái mạng, đúng không? Phần thưởng rất nhanh. Và đặc biệt khi mà bạn về đích, bạn về một cái màn nào đó, ngay lập tức người ta sẽ cho bạn những cái thống kê nhìn vô rất là phê, và người ta lại đưa cho bạn một cái màn mới. Người ta confirm, người ta xác nhận là bạn đã đi hết cái màn rồi. Thành công rồi, về đích rồi, phá đảo rồi, ví dụ vậy. Đó là cái phản hồi đến rất là nhanh. Nên mọi người ghiền chơi game là như vậy đó. Và đặc biệt khi mà đã có 3 cái thành tố ban đầu rồi đó, thì một cái lẽ dĩ nhiên là bạn sẽ chơi rất tập trung. Tại vì cái trình độ này nó hơi khó hơn trình độ của bạn chút xíu mà. Nên nếu bạn lơ là bạn sẽ chết ngay. Nên bạn rất tập trung. Và cái điều đó làm cho bạn ghiền chơi cái game, đúng không? Bạn chơi 1 tiếng, 2 tiếng, 3 tiếng, thậm chí có những người chơi tới 9-10 tiếng mà vẫn ghiền, đúng không? Đó, các bạn thấy không? 4 cái bước, 4 cái thành tố rất rõ ràng với những người ghiền chơi game. 1 là mục tiêu rõ ràng, 2 là cân bằng giữa thách thức và kỹ năng, 3 là phản hồi rõ ràng và 4 là tập trung. Thì những người này chơi cực là ghiền luôn, đúng không? Và tôi nói lại một lần nữa, tôi không khuyến khích mọi người chơi game. Tôi chỉ lấy một cái ví dụ trong một cái lĩnh vực mà cái flow state nó xuất hiện rất nhiều.
Vậy thì bây giờ nhiều người sẽ đặt ra câu hỏi, ok, tôi đã hiểu về flow state rồi đó, tôi đã hiểu về 4 cái thành tố tạo ra flow state rồi đó, tôi đã hiểu vì sao người ta mê chơi game, vì cái sự tác động của flow state rồi đó, đúng không? Vậy thì có cách nào để lấy cái flow state này, cái sự ghiền trong cái việc chơi game, cái tinh thần thăng hoa, phải gọi là bị cuốn vào đó không tách ra được, cái tinh thần này mình chuyển từ chơi game, chuyển qua học tập và làm việc được không ta? Ví dụ như vậy. Đó là phần tiếp theo tôi chỉ các bạn. Qua thôi. Rồi, hello bà con cô bác, chúng ta sẽ tới với cái phần tiếp theo, cái ví dụ mà tôi tin là rất nhiều người đang chờ đợi. Đó là cái ví dụ làm sao để cái flow state, cái trạng thái thăng hoa, trạng thái dòng chảy nó xuất hiện khi chúng ta học một cái gì đó. Nha, tôi nói học trước đi rồi bắt đầu tới làm. Và trong cái phần học này, tôi cũng sẽ nói về cái việc học của học sinh, sinh viên, cho tới việc học của những người trưởng thành muốn tự học ha. Tôi mê việc học lắm, nên là tôi phải đưa nó vô đây. Bây giờ tôi sẽ lấy cái ví dụ của học sinh trước đi. Làm sao để học sinh có thể thành công, có thể thăng hoa, có thể đạt được điểm rất cao và thậm chí là thay đổi cái cuộc đời học tập của mình dựa vào cái trạng thái flow state, cái trạng thái mê mẩn, đắm chìm, đam mê ha. Thế thì thực ra công thức cũng rất đơn giản các bạn. 4 bước, hãy nhớ nha, trước khi làm một cái điều gì đó, hãy ngồi và thiết kế ra 4 bước của một cái hoạt động nào đó mà các bạn sẽ làm. Đây là cái điều tối quan trọng. Mình phải rõ ràng trong đầu, trong não của mình trước khi mình làm thì mình mới thăng hoa được. Chứ cái kiểu mà cứ theo bản năng, cứ nhào vô thì các bạn đã thấy cái kết quả của chính cuộc đời của các bạn rồi đó. Ít khi nào các bạn thăng hoa lắm, đúng không? Thế thì bây giờ giả sử tôi lấy những cái môn học thuộc lòng ra đi, tôi minh họa với các bạn trước ha. Ví dụ một học sinh, và học sinh đó cần học môn gì học thuộc lòng ta? Thí dụ môn lịch sử đi, là một trong những cái môn mà các bạn sợ nhất để minh họa trạng thái thăng hoa dòng chảy, chơi vậy nó mới sốc. Ok, môn lịch sử đi. Thì ví dụ bây giờ bạn muốn thành công trong môn lịch sử, bạn quá chán đó. Bây giờ bạn muốn thành công, bạn muốn chuyển cái chế độ từ chán nản trở thành mê mẩn, trở thành ghiền và không có để nó kéo cái tổng điểm của mình xuống nữa. Thí dụ vậy, thì bây giờ làm sao đây? Rất đơn giản các bạn. Hãy thiết kế 4 bước để học môn lịch sử. Và tôi sẽ làm mẫu cho các bạn. Và nhớ nha, cái này là tôi làm mẫu thôi. Cuộc đời của mỗi người sẽ có một cái ví dụ riêng, sẽ có một cái công thức riêng, sẽ có những cái mục riêng. Tất cả các bạn phải động não. Cái bài này tôi không khuyến khích các bạn rập khuôn y chang, mà tôi chỉ đưa ra một cái hướng để các bạn tự suy nghĩ thôi nha. Thế thì bây giờ học lịch sử đi. Mục tiêu là gì? Ví dụ như tôi sẽ đặt mục tiêu rất là rõ. Mục tiêu là 10 điểm kiểm tra miệng vào ngày mai. Cứ mơ mộng thoải mái, đặt một cái mục tiêu rõ ràng, chi tiết cụ thể và thật là gần. Thế thì giả sử ngày mai có môn sử đi, bữa nay học, đúng không? Đặt mục tiêu chơi luôn, 10 điểm ngày mai giơ tay lên, kiểm tra miệng luôn, chơi vậy đó. Mà hồi giờ mà mình ít được 10 điểm mà mình giơ tay là công nhận là thầy cô cũng há hốc mồm. Người ta bắt đầu nhìn mình khác. Đó. Suy nghĩ thử coi, thậm chí là dệt cái mộng luôn. Ngày mai mà mình được 10 điểm môn sử sao ta? Trời ơi, đã nha. Bắt đầu mơ mộng thêm nữa. Nếu tất cả những bài kiểm tra miệng mình được 10 điểm thì sao ta? Thầy cô sẽ nhìn mình khác, bạn bè sẽ nhìn mình khác, cha mẹ mình sẽ nhìn mình khác. Được à. Vậy thì đặt mục tiêu ngày mai giơ tay kiểm tra miệng 10 điểm. Đó là xong bước 1 rồi đúng không? Bước mục tiêu. Bây giờ qua bước 2, cân bằng thách thức và khả năng. Tức là sao? Đừng có học một cái gì đó quá khó, nhưng cũng đừng học một cái gì đó quá dễ. Đừng có học cái gì đó quá dài, nhưng cũng đừng học cái gì đó quá ngắn. Hãy xác định cái mức của mình đó, và học cao hơn chút xíu thôi. Đó là điều hoàn hảo. Ví dụ, cái bài mà chúng ta cần học lịch sử đó, nó dài tận 2 trang. Nhìn thấy 2 trang thôi là chán, học không nổi rồi. 2 trang lận đó, sao mà học nhớ nổi? Quá dài, đúng không? Nếu mà mình lao vào mình học 2 trang thì rất dễ quên. Là không khôn ngoan, tức là không có cân bằng được giữa thách thức và khả năng của mình. Nếu là tôi nha, tôi học nửa trang thôi. Chơi ít thôi các bạn, tham chi. Tôi học nửa trang thôi và tôi thấy nửa trang thôi là cái điểm cân bằng của tôi đó, để có thể học thuộc lòng cái môn sử này, đúng không? Ok, chọn và bắt đầu. Cái bước số 2 rất rõ ràng đúng không? Bây giờ qua tới bước 3, phần thưởng tới nhanh là gì? Mình phải ý thức được cái phản hồi của cái hành động đó. Mình nhận được cái gì khi mình làm cái hành động đó? Thì ví dụ bản thân tôi đi, khi mà tôi học nửa trang thôi á, và khi mà tôi đã thuộc á, tôi sẽ ý thức rất là rõ về một cái điều này. Mình đã đi được 1/4 rồi. Tại vì tổng cái bài kiểm tra miệng này là 2 trang mà. Và khi mà tôi đã học được nửa trang, nó khá dễ, nó khá nhanh. Và khi mà vừa học xong nửa trang, tôi đã ý thức một cái điều nào. Nếu mà cái mục tiêu của mình là 10 điểm á, thì mình đã được 2,5 điểm rồi. Mình bỏ túi 2,5 điểm vô túi luôn rồi. Mình học lào mà nửa trang nè. Và cái điều đó nó kích thích các bạn. Nó cho các bạn thấy bạn đã thực sự nắm được cái phần thưởng đó, bạn đã thực sự gom được cái phần thưởng đó vô túi rồi. Nó cho các bạn một cái sự kích thích. Nó giống như tạo đà vậy các bạn, nó cho bạn sự kích thích và bạn sẽ hăng máu hơn rất nhiều so với lúc đầu. Đó là bước số 3.
Và hãy nhớ nha, nãy giờ mình nói á, là nó kèm luôn bước số 4 á, hãy tập trung. Tại vì học nửa trang thì cái việc tập trung nó cũng ngắn lắm, 10-15 phút mà chả có bao nhiêu cả. Và các bạn biết mà, đặc biệt là ở cái bước số 3 đó, tôi phải nói sâu hơn về cái bước số 3 khi mình ý thức được mình đã học được nửa trang và mình càng lúc càng hăng máu. Mình biết rõ là mình đã được 2,5 điểm rồi. 2,5 điểm nằm trong túi mình rồi, tại vì mình học xong mình phát hiện mình đã quá thuộc nó rồi. Thì tự nhiên bạn sẽ có động lực, bạn học thêm nửa trang còn lại. Và nó cứ 4 bước này nó cứ vòng vòng nó ngấm vào người các bạn. Các bạn sẽ càng lúc càng hăng say ra. Bạn sẽ biết rất rõ mục tiêu của mình vẫn nhớ rất rõ trong đầu là 10 điểm kiểm tra miệng ngày mai, 10 điểm kiểm tra miệng ngày mai, 10 điểm kiểm tra miệng ngày mai. Mình cần cái 10 điểm đó. Ví dụ vậy. Thứ hai, mỗi lần mình học chỉ có nửa trang thôi nên nó khá là dễ để mình tập trung. Thứ ba là cứ mỗi lần học thuộc nửa trang tiếp theo á, mình lại có thêm 2,5 điểm nữa. Tức là cái mục tiêu 10 điểm của mình càng lúc nó càng tròn trịa, đúng không? Và cứ thế tiếp tục thì tôi khẳng định với các bạn luôn, nhiều khi á, trong cái tình huống này á, chỉ cần đâu đó khoảng hơn nửa tiếng đồng hồ là các bạn đã học xong và các bạn sẽ rất là thăng hoa. Các bạn biết mình đang làm gì, các bạn có định hướng và các bạn nhận được cái phần thưởng ngay khi các bạn học á, cái phản hồi nó rất rõ ràng thì khả năng thành công của các bạn trong những môn học thuộc lòng rất là tuyệt vời nha. Đương nhiên các bạn cũng phải bỏ sức ra, tôi nói rồi, cái trạng thái flow state mà ai mà lười biếng thì thôi bỏ đi, cái gì cũng phải công sức cũng phải bỏ ra chứ sao sướng được ha. Đó là cái ví dụ của tôi dành cho những bạn nào mà học thuộc lòng ha. Còn cái việc mà giả sử như là học làm bài tập đi, những cái môn mà cần làm bài tập á, thậm chí nó còn dễ hơn cái này nữa các bạn cứ tải mấy cái bài tập á, mấy cái đề đó, rồi các bạn cứ bước 1 là sao, đặt mục tiêu mình sẽ làm đúng hết tất cả những bài trong sách bài tập, thí dụ vậy. Bước 2 là sao, cân bằng thách thức khả năng, mỗi lần làm đừng làm nhiều, làm 2-3 bài thôi, đúng không? Làm 2-3 bài thôi, đừng làm khó quá, đúng không? Và bước 3, ý thức được tiến bộ, làm bài tập làm đúng là nó rất vui các bạn, và nó cho chúng ta cái sự hăng máu làm tiếp. Và hãy thử liên kết giữa cái bài tập đúng này với những cái thành tựu có thể xuất hiện. Ví dụ ngày mai lỡ kiểm tra 15 phút thì sao, đúng không? Và làm cái bài tập này và phát hiện mình làm đúng thì có thể ngày mai nếu có kiểm tra 15 phút mình sẽ làm đúng. Lỡ mình được 10 điểm sao ta? Liên kết lại, các bạn cứ mơ mộng đi. Đây là những cái mơ mộng dựa trên sự thật, mơ mộng dựa trên sự lao động thật. Và những cái thành tố đó nó cứ tác động. Đến một lúc nào đó bạn giải sạch sẽ luôn những bài tập trong sách bài tập đó, tôi nói thiệt nha. Rồi, đó là những cái ví dụ của những bạn nhỏ, học sinh sinh viên học ở trường ha. Thế thì những người lớn, những người có thể là đi làm và có cái nhu cầu tự học để nâng cao trình độ của mình thì cũng như thế nào? Nó cũng y chang vậy các bạn. Các bạn phải bám vào 4 bước giùm tôi nha. Thực ra khi mà tôi nghiên cứu về cái mô hình flow state của ông Csikszentmihalyi, tôi thấy có rất nhiều những cái các bạn có rất nhiều thành tố thật sự luôn á, và tôi rất là sợ các bạn sẽ rối. Nên trong cái bài này tôi cố gắng sử dụng cái kinh nghiệm của mình sau khi mà thẩm thấu những cái kiến thức này, và tôi rút gọn lại còn 4 bước thôi nha các bạn. Tôi rút gọn lại còn 4 thành tố thôi nha, chứ đừng có đừng có nghĩ là chỉ có 4 thành tố trong cái lý thuyết flow state của ông Csikszentmihalyi thì là không phải đâu ha. Nhưng mà tôi thấy là 4 cái thành tố này là quan trọng nhất thật sự luôn ha. Thì bây giờ tôi sẽ lấy một cái ví dụ về người đi làm đi. Giả sử cái người đi làm này đang muốn đầu tư ha, muốn đầu tư chứng khoán đi. Và các bạn biết mà, đầu tư chứng khoán thì bao la rộng lớn. Và nếu mà gọi cái chỗ mà phù hợp nhất để bắt đầu học đầu tư chứng khoán á, là phải học cái cách đọc báo cáo tài chính. Chắc chắn luôn. Tại vì báo cáo tài chính là cái coi như là dễ nhất rồi. Mà đọc không được nữa thì có khác nào đánh bạc, đúng không? Nên là cơ bản nhất nha, là phải đọc được báo cáo tài chính. Thế thì ví dụ tôi là chân ướt chân ráo, không biết khỉ khô gì hết, thì vô cái lĩnh vực này là tôi phải tìm hiểu về báo cáo tài chính trước. Thì sau khi mà tìm hiểu về báo cáo tài chính thì tôi phát hiện ra cái báo cáo tài chính này thực ra là không chỉ có một, mà nó là một cái bộ gồm khoảng 4 cái nhỏ nhỏ bên trong ha. Thứ nhất là bản báo cáo kết quả kinh doanh, thứ hai là bản cân đối kế toán, thứ ba là bản lưu chuyển tiền tệ, và thứ tư là cái bản thuyết minh, đúng không? Cái bản thứ tư thì thôi có thể tạm gác lại. Nhưng 3 cái bản đầu tiên bắt buộc phải biết trước nha. Còn biết trước 3 cái bản đó đi rồi tới cái bản cuối cùng, đúng không? Thế thì thấy nó cũng rối ha. Chưa gì hết là thấy một nồi là thấy khó rồi. Dễ bỏ cuộc lắm các bạn. Thì hãy áp dụng cái lý thuyết tạo ra flow state trong học tập và làm việc trong tình huống này đi các bạn. Thì bây giờ tôi sẽ thử thiết kế ra cho các bạn. Sau khi mà vừa mới tung hỏa mù cho các bạn rối não, thì bây giờ tôi sẽ thiết kế ra chính xác là nếu tôi thực sự bắt đầu lại để học về chứng khoán, học cách đọc báo cáo tài chính, thì tôi sẽ làm như thế này. Và tôi áp dụng cái công thức này cho rất nhiều thứ mới mà tôi học nha. Thì cái bước 1 là gì? Mục đích của tôi là tôi muốn chọn ra công ty tốt để mà bỏ tiền đầu tư, mở ngoặc dựa trên kết quả báo cáo tài chính của họ. Các bạn thấy mục đích chưa?
Mục đích bây giờ nó rất là liên quan nha. Cái mục đích của tôi bây giờ học cái môn này nó có liên quan tới đầu tư chứng khoán, nó có liên quan tới cái việc tôi muốn chọn ra một cái công ty thực sự tốt để đầu tư. Và làm sao biết? Thì phải xem báo cáo tài chính của nó chứ, đúng không? Đó, rất đáng nha. Các bạn thấy cái sự liên quan chưa? Mục tiêu của tôi rất rõ ràng. Không có cái gì mà mong luôn ở đây cả. Tôi phải đọc được báo cáo tài chính để có thể biết được công ty nào tốt, công ty nào xấu, ít nhất là ở mức cơ bản. Đó là phần số 1, đúng không? Phần số 2 là gì? Cân bằng giữa thách thức và khả năng. Là làm sao? Bây giờ các bạn thấy là báo cáo tài chính có tới 4 cái, mà tôi vừa kể các bạn nó 4 cái là thì không thể nào mà tôi vừa mới lao vào tôi học 4 cái cùng lúc được. Như vậy là tôi quá dại dột. Cân bằng là sao? Không quá khó nhưng cũng không quá dễ, không quá dài cũng không quá ngắn, không quá to nhưng cũng không quá nhỏ, phải có cái gì đó nó lửng lửng và nó hơn tầm mình chút xíu. Thế thì tôi sẽ bắt đầu chọn cái đầu tiên của 4 phần trong báo cáo tài chính tôi học trước. Đó là gì? Bản báo cáo kết quả hoạt động kinh doanh, đúng không? Tôi bắt đầu tôi tìm hiểu cái này, và khi mà tôi tìm hiểu tôi bắt đầu tôi tá hỏa các bạn. Tôi phát hiện ra trong cái bản báo cáo này có tới 18 mục, chắc tôi chết. Rất là dễ bị tuột mood, rất là dễ bị stress. Và hãy nhớ nha, đây là cái bước mà tôi đang thiết kế trước khi mà tôi vào tôi học ha. Và trong quá trình thiết kế 4 bước của Flow State này, tôi có thể thoải mái tôi lên Google, tôi tìm hiểu, tôi rõ ràng tất cả hết rồi tôi mới bắt đầu tôi nhào vô tôi làm theo cái Flow State nha. Nhớ nha, cái bước này là lên kế hoạch và thiết kế cái Flow State. Thế thì giả sử bây giờ trong cái quá trình mà tôi thiết kế cái bước số 2 này á, tôi lên Google tôi search, giả sử tôi search đại đi, bản báo cáo kết quả hoạt động kinh doanh của Vinamilk chẳng hạn. Đấy, thì tôi phát hiện ra có tới 18 mục lận. Học sao nổi trời, đúng không? 18 mục lận là hay quá khó rồi. Thì tôi quyết định tôi học mỗi lần 5 mục, đúng không? Thế thì ở cái phần số 2 tôi ghi rất rõ: xem số liệu và tìm hiểu 5 mục đầu tiên từ 1 tới 5 của báo cáo tài chính. Đó, đơn giản vậy thôi, rất là dễ. Và trong thực tế các bạn xem những cái này nhiều khi nó chỉ khoảng 10 phút là các bạn hiểu, đúng không? Và trong quá trình các bạn xem, nếu mà có một cái thuật ngữ nào đó các bạn không hiểu thì các bạn tiếp tục lên Google tìm hiểu. Thực ra những cái này rất cơ bản các bạn, tôi nói thật nó dễ lắm luôn á. Chẳng qua các bạn thấy nó đồ sộ quá các bạn vô không nổi thôi ha. Tôi tìm hiểu 5 mục thôi. Và trong thực tế tôi nói lại với các bạn nha, mất 10 phút là các bạn có thể hiểu 5 mục này. Ok ha. Bây giờ sẽ qua tới cái bước số 3 là phản hồi nhanh. Làm sao để biết là mình thành công trong cái việc xem và hiểu? Và tôi cần cái phản hồi nó nhanh ngay lập tức. Có thể là 5 phút là tôi biết mình thành công. Rất dễ các bạn. Sau cái bước số 2 là tìm hiểu 5 mục á, tôi bắt đầu tôi lên Google và tôi tải hàng loạt báo cáo tài chính của các công ty vào để tôi xem 5 cái mục này. Tôi có thể tải báo cáo tài chính của Hòa Phát, của Thế Giới Di Động, những công ty mà tôi thích, tôi biết, đúng không? Của Vinamilk, của Vingroup, ví dụ vậy. Đó, tôi tải về và tôi xem. Và tôi phát hiện ra, mới có 15 phút thôi nhưng mình đã xem và mình đã hiểu được 5 mục đầu tiên của báo cáo tài chính của mọi công ty mà mình tải về. Đó là một cái phản hồi rất tuyệt vời các bạn. Mình biết là cái thời gian vừa rồi họ thu lại được bao nhiêu tiền, đúng không? Rồi cái vốn mà họ bỏ ra cho những loại hàng hóa đó các bạn, cái mục số 4 đó, họ bỏ bao nhiêu tiền ra để tạo ra sản phẩm. Rồi cuối cùng hết tính cái tiền lời sơ bộ của họ đó là cái mục số 5 đó là bao nhiêu mình biết chứ. Và mình có thể nhìn thấy công ty này nhiều tiền nha, công ty này lời nhiều nha, công ty này lợi ít nha, ví dụ vậy. Tiền công ty này khẩm nha, ví dụ vậy. Đó là những cái đánh giá sơ bộ đầu tiên của mình về một công ty. Các bạn thấy không? Cái phần số 3 này phản hồi nhanh rất là tuyệt vời. Và đương nhiên là nãy giờ chúng ta sẽ phải tập trung, đó là phần số 4. Thế thì chuyện gì xảy ra nếu các bạn thực sự đã thiết kế được 4 bước flow state của mình và các bạn thực sự làm nó? Thì các bạn tin tôi đi, vì tôi đã làm cái này rồi, tôi biết. Tôi tìm hiểu 5 cái điều đầu tiên của báo cáo tài chính. Tôi mất khoảng 15 phút. Nhưng mà tôi không dừng ở đó các bạn. Tôi bị hăng máu. Tôi ham các bạn. Tôi ham và tôi bị ghiền các bạn. Và tôi không dừng lại được. Tôi bị giống như bùng nổ vậy đó. Thế thì tôi lại học thêm 5 cái khái niệm tiếp theo. Tức là từ số 6 cho tới số 10 đó các bạn. Và cứ thế tôi lặp lại 4 bước mà tôi vừa kể cho các bạn. Tôi cứ làm liên tục. Và thưa các bạn, tôi mất một buổi thôi là tôi đã có thể có khả năng đọc hiểu báo cáo tài chính. Cái này là sự thật nha. Các bạn cứ thử đi để các bạn tin xem cái lời tôi nói có đúng hay không. Tôi mất một buổi sáng và tôi bắt đầu từ một cái rất nhỏ là 5 điều của báo cáo kết quả hoạt động kinh doanh đó, và tôi bị say mê trong đó luôn đó các bạn. Tới trưa tôi đã có thể đọc được hết 4 cái thành phần của tổng báo cáo tài chính. Tức là không chỉ đọc được kết quả hoạt động kinh doanh mà còn đọc được bảng cân đối kế toán, đọc được báo cáo lưu chuyển tiền tệ và đọc hiểu thuyết minh luôn. Một buổi là đọc xong các bạn. Đó là cái sự kỳ diệu của sự thăng hoa. Khi mà các bạn thăng hoa rồi không ai chơi nổi các bạn đâu. Các bạn cứ bị cuốn vào đó không tách ra được. Nhưng mà tôi hy vọng các bạn sẽ hiểu được cái việc này. Đương nhiên, ngay từ đầu hãy bắt đầu nhỏ thôi. Đừng quá khó, đừng quá dễ. Hãy bắt đầu bằng 5-1 thôi. Và các bạn chỉ mất khoảng 10-15 phút để tạo cái đà vào flow state. Và khi mà các bạn chạy được rồi thì các bạn không dừng lại được. Thì cuộc đời nhiều khi có những cái điều hạnh phúc bất ngờ các bạn hiểu sao không? Tự nhiên ngày hôm qua mình chả hiểu báo cáo tài chính là cái khỉ khô gì cả.
Tự nhiên cái ngày hôm nay cả một buổi sáng mình tự nhiên mình đọc mình hiểu tất. Đương nhiên là không phải hiểu sâu, nhưng mình hiểu ít nhất là ở một cái mức cơ bản. Tự nhiên nó hạnh phúc lắm các bạn. Và các bạn sẽ có một cái niềm tin vô cùng lớn cho cái việc mình có thể học mọi thứ sau này. Thực sự luôn. Nó tiếp thêm năng lượng của chúng ta ghê lắm và chúng ta phát triển được cái tinh thần tự học. Nên nha, đó là cái phần ví dụ thứ hai, một cái ví dụ rất thực tế mà tôi chia sẻ với các bạn. Hãy nhớ nha, áp dụng hàng ngày, bạn sẽ dữ dội lắm, tôi nói thiệt. Và nếu mà các bạn xem cái phần ví dụ này, có thể các bạn thấy là tôi nói là 4 cái mục đó, có thể các bạn nghe nó hơi lùng bùng thì hãy cố gắng xem lại ha. Đó chỉ là cái vấn đề khái niệm thôi, thực ra rất là dễ. Nha, cố gắng lên ha. Bây giờ mình sẽ qua tới cái phần tạo ra trạng thái flow state trong quá trình làm việc. Rồi, hello các bạn. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với cái kiểu ví dụ cuối cùng của cái bài này. Đó là ví dụ trong công việc. Làm sao để chúng ta thăng hoa khi chúng ta làm việc? Tôi biết là đây là một cái chuyện khá là gây phản ứng với nhiều người. Vì tôi biết không ít người đang nghe cái video này đang chán muốn chết cái công việc họ đang làm luôn á. Đừng nói chi là thăng hoa. Thì cái việc này tôi rất đồng tình với các bạn. Thực ra bản thân tôi quan sát cái khuynh hướng này rất là nhiều. Và tôi thấy á, cái việc chúng ta có flow state khi chúng ta học tập á, nó dễ hơn rất là nhiều so với khi chúng ta làm việc. Tôi đã thử nghiệm, kiểm chứng trên chính con người của mình rất là nhiều các bạn. Khi mà học hành á, đó là một cái dạng lao động trí óc. Thế thì kể cả đó là một cái vấn đề mà nó cực kỳ khó hiểu với tôi vẫn có thể chia nhỏ cái vấn đề đó ra. Học nó dần dần. Kể cả đó là một cái môn mà tôi không thích tí nào thì tôi xoáy vào đó. Tôi vẫn có thể đi vào được cái flow state nếu mà tôi kiên trì ha. Cái việc học nó đơn giản hơn các bạn. Và bản thân cái việc này tôi cũng đã kể với các bạn ở cái ví dụ trước đây đó. Tức là học về báo cáo tài chính đó. Bản thân tôi không có thích cái gì cái đó cả. Tôi nói thiệt, không thích gì cả. Nhưng áp dụng đúng 4 cái thành tố. Mục tiêu là gì? Đúng không? Cân bằng, khó và dễ, năng lực, rồi thách thức. Rồi sau đó tìm ra những cái phản hồi nhanh, tích cực và tập trung. Thì tôi có thể dứt nó rất là gọn gàng. Cái việc học nó đơn giản, nhưng cái việc làm thì nhiều khi nó rất là nhức đầu các bạn. Vì đúng là có những công việc rất là khó để chèn flow state vào. Nhất là những cái công việc mà phổ thông á, những cái công việc mà nó cứ theo khuôn mẫu đó các bạn, cứ lặp đi lặp lại ngày này, ngày kia, ngày nọ đó là rất là khó để đưa flow state vào. Tôi rất thừa nhận các bạn, không có cái phương pháp nào hoàn hảo cả. Nhưng mà cái kiểu mà công việc mà lặp đi lặp lại nhàm chán á, vốn dĩ nó đã khó để chúng ta xuất hiện flow state rồi. Nhưng ít ra nó còn dễ hơn một cái kiểu công việc khác. Đó là cái kiểu công việc mà bạn không thích làm một chút nào hết. Bạn mà rớt vô cái kiểu việc này thì không thể nào mà flow state nổi, không thể nào mà thăng hoa nổi, vì ngay từ cái vòng gửi xe là bạn đã ghét cay ghét đắng nó rồi thì flow state kiểu gì. Đó là cái hạn chế của cái phương pháp này ha, phải thành thật với các bạn. Và nếu mà nói một cách cực kỳ bi quan luôn là có những người làm những công việc nhàm chán lặp đi lặp lại mà đó còn là công việc họ không thích nữa thì thôi bó tay chấm nét luôn, đúng không? Đúng không? Nên ở đây chúng ta phải nói rất là rõ về những kiểu công việc nào có thể tạo ra được flow state, đúng không? Và thực ra chúng ta cũng lạc quan lên chút xíu các bạn. Các bạn không thể nào mà đòi hỏi một ngày của các bạn lúc nào cũng thăng hoa được. Các bạn không đủ năng lượng làm việc đó đâu. Đôi khi một ngày chúng ta thăng hoa buổi sáng thôi là đã quá hạnh phúc rồi. Vì tôi biết rất nhiều người cả tháng chả có thăng hoa lúc nào hết, thiệt, đúng không? Nên nhiều khi một ngày một cái flow state nó xuất hiện cũng quá hạnh phúc rồi ha. Thế thì quay trở lại vấn đề, chúng ta cần phải tìm ra cái kiểu công việc mà có thể xuất hiện flow state và chấp nhận một ngày đôi khi một lần thôi là đã quá may mắn, đã quá hạnh phúc so với những người khác rồi. Thế thì công việc đó là cái gì? Một là cái công việc mà bạn chọn làm, bạn thích làm thay vì công việc bạn không thích nha. Và cái này tôi cũng đã có giảng rồi. Bạn nào mà chưa biết cách tìm ra công việc mà mình yêu thích thì làm ơn gõ giúp tôi từ khóa là tìm ra công việc yêu thích web 5 ngày ở trên YouTube là có một bài. Cái bài thứ hai các bạn cần phải nghe đó là cái bài động lực sai, cuộc đời sai. Các bạn gõ y chang cái từ khóa đó thì sẽ ra video của tôi. Thì xem hai cái bài đó, các bạn có thể nắm được cái cách và cái ý niệm để có thể tìm ra được công việc mà các bạn yêu thích nha. Đó là cái kiểu công việc. Một là bạn phải yêu thích và tôi cũng đã gợi ý hai video hướng dẫn cách kiên trì và tìm ra thứ mình thích. Cái thứ hai để có thể chèn flow state vào, đó là những công việc lao động trí óc, những công việc yêu cầu sự sáng tạo thì rất là dễ để đạt được trạng thái flow state. Nên là các bạn hãy ưu tiên những cái kiểu công việc này hàng ngày ha. Dành thời gian để thiết kế 4 cái thành tố của những cái công việc trí óc sáng tạo thì rất là dễ. Cứ đụng tới trí óc, đụng tới sáng tạo thì chúng ta sẽ đơn giản hơn rất nhiều để nhét những cái thành tố flow state vào. Bây giờ tôi lấy một cái ví dụ đi. Ví dụ bạn là chủ một cái tiệm bánh đi, và hầu như là ngày nào bạn cũng phải làm bánh, đúng không? Và bạn cũng làm cả ngàn cái bánh rồi, nói thiệt giờ cũng hơi chán chán rồi đó. Thế thì làm sao để bạn quay trở lại bạn có thể thăng hoa với cái việc làm bánh này?
Thì bây giờ mình sẽ đưa một chút sáng tạo vào. Cái việc làm bánh thì có thể nó chân tay đó, nhưng mà bây giờ mình ráng mình chuyển nó qua chút xíu cái gì đó sáng tạo đi. Mình tung hứng chút xíu để làm cái gì đó khác hàng ngày đi. Đúng không? Thì mình có thể đưa vào flow state. Thì bây giờ giả sử tôi làm nháp với các bạn. Thí dụ cái mục tiêu của tôi bây giờ là gì? Là làm một cái bánh tiramisu đi ha. Mục tiêu rất là rõ ràng. Và mục tiêu này coi như là cũng không có gì mới cả. Ngày nào cũng làm. Đúng không? Đó, xong bước 1. Bước thứ 2 là cân bằng giữa cái khó và cái dễ. Giữa cái mới và cái cũ. Giữa cái phức tạp và cái đơn giản. Tức là nếu mà bây giờ mình làm cái bánh tiramisu như hàng ngày mình làm thì nó chán quá. Tại sao mình không nghĩ ra một cái gì đó mới để mình thử thách mình ta? Ví dụ như cái mục tiêu là mình sẽ làm một cái bánh tiramisu sô-cô-la, đúng không? Nhưng sô-cô-la ngày nào cũng làm, không có gì hấp dẫn cả. Đổi cái đề chút xíu. Cái thử thách ở đây là vẫn là làm cái bánh tiramisu sô-cô-la nhưng nó không ngọt và nó không béo. Tại vì ngọt và béo ăn ngán quá. Bây giờ muốn làm ra một cái dòng bánh mà dành riêng cho những người không thích ngọt và không thích béo. Hấp dẫn à nha. Và thí dụ tôi là cái người làm cái bánh đó thì tôi rất là thích vì tôi không có trộn đường, đúng không? Đó là một cái đề mà nó không quá khó so với một cái người làm bánh lành nghề, đúng không? Nhưng nó cũng không phải là quá dễ, nó là cái gì đó mới và nó đáng để chúng ta thử thách. Như vậy là xong cái thành tố số 2, đúng không? Thành tố số 3 đó là gì? Là phản hồi nhanh, đúng không? Phản hồi nhanh thì trong cái này rất đơn giản các bạn. Mình làm mình nếm luôn. Và mình sẽ là cái người thầy của mình trước. Mình sẽ test cái vị giác của mình trước. Tại vì ai cũng vậy, mình làm ra một cái bánh mà nếu chính mình cảm thấy ngon thì đó là một cái niềm hạnh phúc vô bờ các bạn. Đó, phản hồi nhanh là từ mình trước. Sau khi mà mình xong rồi, mình nếm mình thấy được rồi đó, bắt đầu mình sẽ đưa những người xung quanh nếm. Và nếu mà họ thấy được là thấy cũng ok rồi đó. Đương nhiên là nhớ đưa những người không có thích ăn đường ha. Thì lời nói của họ sẽ đúng hơn. Tại vì những người thích ăn đường để thấy lạc, họ ghét lắm. Thêm cái nữa mình ngồi mình suy nghĩ, tôi nói là dệt mộng mơ đó các bạn. Dệt mộng mơ là sao? Có nghĩa là bạn còn nhớ cái hoàn cảnh bạn là một chủ tiệm bánh không? Thế thì bạn tưởng tượng trời ơi, mình đã nếm thành công một cái bánh tiramisu sô-cô-la ít ngọt và ít béo. Và mình tin là rất ngon và rất hấp dẫn. Mình có thể ngày mai ngày kia thôi là mình ra mắt cái dòng bánh mới này ngay trong quán của mình luôn. Nghĩ tới đó nó vui lắm. Và bước 1, bước 2, bước 3 kèm theo sự tập trung á. Thế thì tôi nói thiệt các bạn á, một người mà làm bánh như vậy, họ có thể ngồi cả ngày để họ thử làm để tìm ra được đúng cái vị mà họ mong muốn á. Họ có thể ngồi cả ngày để họ nghiên cứu á. Thì riêng cái công việc này nó lại y chang như là cái công việc mà nghiên cứu và phát triển của mấy cái công ty vậy các bạn. Cứ ngồi kiếm một cái gì đó ngon, ngồi kiếm một cái gì đó mà có thể thị trường sẽ cảm thấy hấp dẫn và đưa ra bán. Đó là công việc có vẻ ban đầu là nhàm chán lặp đi lặp lại, nhưng nhét cái sự sáng tạo vào thì nó trở nên hấp dẫn, nó trở nên nó kéo căng cái năng lực của mình lên. Nó có tính thử thách ở đây và nó có thể đưa mình đắm chìm vào đó. Làm việc như vậy rất là hạnh phúc. Đương nhiên trên đời này chắc cũng có cả triệu công việc đó các bạn, đúng không? Thì riêng cái bài này tôi đã cố gắng lắm rồi, nhưng mà làm sao mà lấy hết được những cái ví dụ ha. Nên nếu các bạn mà muốn coi phần 2 của cái bài này để mà tôi phân tích thêm về những cái công việc có thể tạo ra flow state thì các bạn comment cái kiểu công việc đó để tôi biết ha. Tôi sẽ xem xét. Có những cái công việc mà tôi làm qua rồi thì tôi sẽ lấy cái kinh nghiệm chủ quan của mình để làm cái phần 2. Và những cái mà tôi chưa làm qua thì tôi sẽ đi hỏi để mà tôi hy vọng có thể làm cái tập số 2 này. Tại vì tôi thấy còn quá nhiều thứ mà tôi chưa nói ha. Đương nhiên là tôi không hứa nha, tôi không hứa. Các bạn cứ comment, nếu mà tôi thấy cái số lượng nhiều thì tôi sẽ cố gắng tôi làm tập 2. Còn không thì thôi, cái tập số 1 này mọi thứ nó cũng quá ok rồi ha. Thôi thì cái bài này rất dài rồi các bạn. Hy vọng là sau khi mà xem xong thì các bạn sẽ thu gặt được một cái sự ích lợi và hữu dụng nào đó ha. Được như vậy thì quá vui. Và đặc biệt là từ bữa nay các bạn sẽ biết cách để thiết kế ra 4 cái thành tố. Thực ra gọi là 4 thôi nhưng mà có 3 thôi. Cái tập trung thì nó hiển nhiên rồi đúng không? Thiết kế ra được 3 cái thành tố chính để có thể tạo ra flow state. Và chúng ta ngày nào cũng có thể trải nghiệm được sự thăng hoa, sự đắm chìm. Chắc chắn là cái năng lực của chúng ta sẽ tăng lên rất là đáng kể đó nha. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều. Bây giờ thì xin chào và xin hẹn gặp lại vào tuần sau nha.